thua 3 thắng 1. Thắng 1 trận đơn thôi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
lâu nha. Không bốn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
đây quả đây đây quả đây thứ ấy rồi. Thôi các bạn, không buồn bạn nữa.